cái nghiêng cái khoa nó đỏ còn ít thôi, có một tí. Đấy, bu coming. Papa coming. Đút cho nhau ăn đấy. cho nhau ăn đấy. Thằng nào Feed him nè. David feed him. Con bê ngay lên Feed him eating. bê ngay lên thế này cũng đỏ thế. Ai? David feed him. Give him eating. Nó chạy rồi. Chạy Sit rồi. down này. Nó hái thằng tuôn xúc. Ôi dồi ôi. Đấy, bê hết á. Cầm nghiêng nó đỏ vào người đấy. Ở đây ông vợ cứ cấp. Nice. David ơi. Nice or not? Nice. Ôi dồi. Đấy. Rồi, no, play. Rồi, stop. Lipton này, Lipton. Đưa cốc lên cho bà. Cốc. Ngồi đấy. Thôi, con nào. Kìa. Đâu? Bố về kìa. Đâu? Pen á. Pin. Pen. Eating. Đưa cốc cho bác đi. Đưa cốc cơ. Vỡ. Đưa bác cốc. Vỡ. Bố.